Xin chào các bạn, tối thứ ba và thứ sáu Lala Plus sẽ gặp lại mọi người để chia sẻ về các kiến thức ISO 901. Ngày hôm nay mình sẽ nói về các cấp độ trong chuỗi chứng nhận ISO hay còn gọi là Certificate Chain. What we do here is go back. Sẽ có nhiều bạn thắc mắc, ai là người có đủ thẩm quyền để cấp chứng chỉ ISO? Đã từ lâu, có rất nhiều người cho rằng chứng chỉ ISO kiểu như 9001 hay 27000 hay 14000 là đều do tổ chức ISO cấp. Trên thực tế, điều đó không phải là sự thật. Tổ chức ISO chỉ sống vào tiền tài trợ và bán tiêu chuẩn thôi, chứ không có dịch vụ cấp chứng nhận như nhiều người lầm tưởng. Lạ nhỉ, tạo ra tiêu chuẩn mà ông không đánh giá luôn, ông lại để cho thằng khác nó làm. Chắc nhiều người sẽ có suy nghĩ như vậy. Việc đánh giá và cấp chứng nhận không đơn giản như bạn nghĩ đâu. Nó trải qua phải đến 4 cấp độ từ các tổ chức ban bệ khác nhau thì mới ra được cái chứng chỉ ISO ấy. Cho nên tổ chức ISO là người tạo ra tiêu chuẩn, còn những anh sau đây sẽ phụ trách cho việc cấp chứng nhận và chứng chỉ ISO. Đây là sơ đồ cơ bản về các cấp độ theo tổ chức mà các tổ chức này được phép chứng nhận cho các tiêu chuẩn ISO. Có 4 cấp độ chính được cả thế giới công nhận và tuân theo. Ông to nhất, quyền lực nhất đó là IAF, Diễn đàn Công nhận Quốc tế. Sau đó, cấp độ thứ hai, AB, Cơ quan công nhận. Cấp độ thứ ba, CB, Tổ chức chứng nhận. Cuối cùng, cấp độ thứ tư, các tổ chức được chứng nhận. Bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu xem các tổ chức đó cụ thể là như thế nào nhé. Just do it! Chúng ta sẽ đi từ dưới lên trên. Đầu tiên, cấp độ thấp nhất, các cơ quan tổ chức muốn có được chứng chỉ ISO để quản lý hệ thống hiệu quả và có được giấy thông hành cho việc xuất hàng hóa sản phẩm trong và ngoài nước. Cấp độ này đơn giản rồi, đó chính là các công ty, xí nghiệp, nhà máy của chính các bạn và các bạn phải nhận đánh giá theo các yêu cầu chứng chỉ mà các bạn muốn. Đó là ISO 9001, ISO 27000, ISO 14000 vân vân. Để nhận được chứng chỉ ISO như mong muốn, các công ty phải tìm kiếm đến các tổ chức chứng nhận để đăng ký. Trong thuật ngữ tiếng Anh, đó là Certificate Bodies. Mình sẽ gọi tắt là CB. Các tổ chức chứng nhận CB này phải đủ thẩm quyền để tiến hành việc đánh giá. Đủ thẩm quyền ở đây có nghĩa là CB đương nhiên phải có giấy phép từ nhà nước cấp. Ở đây CB phải được Bộ Khoa học và Công nghệ cho phép hoạt động. Thứ hai là các CB này được công nhận là có đủ năng lực để làm công việc cấp chứng nhận cho các cơ quan tổ chức. Vậy cơ quan nào có đủ thẩm quyền làm được điều đó? Thì chúng ta chuyển lên cấp độ cao hơn. Đó là các tổ chức công nhận. Tiếng Anh là Accreditation Bodies, mình sẽ gọi tắt là AB. Trong một quốc gia sẽ có rất nhiều CB nhưng chỉ có một AB thôi. Riêng Mỹ thì cùng lắm là 2 ông AB. Ví dụ ở Việt Nam, CB nổi trội có tận 20 ông nhưng chỉ có duy nhất một ông AB, cơ sở tại Hoàng Quốc Việt Hà Nội. Các bạn có thể tra Google là ra ngay. Ông AB có nhiệm vụ là đảm bảo các ông CB làm việc công bằng, không thiên vị và có đầy đủ các nguồn lực làm việc. AB sẽ đánh giá các CB theo tiêu chuẩn cụ thể, đó là ISO 17021, tiêu chuẩn đánh giá các tổ chức chứng nhận. Khi CB được chứng nhận là phù hợp với tiêu chuẩn ISO 17021 này, thì CB mới đủ thẩm quyền làm việc trong lĩnh vực chứng nhận cho các cơ quan tổ chức. Thế làm sao để đảm bảo các tổ chức công nhận AB này làm việc đúng đắn và hiệu quả? Ở quốc gia này thì AB làm việc rất tốt, ở quốc gia khác thì AB làm việc như xịn định. Nếu vậy thì phải làm sao? Điều đó tạo ra nhu cầu cần có một hội đồng quản lý các AB ở tất cả các quốc gia. Chính vì vậy, các AB lớn châu Âu, Úc đã đứng lên kêu gọi tập hợp các AB ở các quốc gia liên minh lại với nhau. Và diễn đàn công nhận quốc tế IAF đã được thành lập. Viết theo tiếng Anh là International Accreditation Forum. Đây chính là cấp độ cao nhất trong chuỗi công nhận ISO.
IAF là một tổ chức cấp độ toàn thế giới. Thành viên của nó là các AB đến từ 162 quốc gia lớn nhỏ khác nhau. IAF sẽ thừa nhận năng lực của các AB thành viên bằng cách IAF sẽ đánh giá các thành viên AB theo tiêu chuẩn ISO 17011, tiêu chuẩn đánh giá các tổ chức công nhận. Tương tự như ông CB, nếu AB qua được cái bài test này thì sẽ được hoạt động thôi. Sẽ có các bạn thắc mắc thế này: thế làm thế nào để đánh giá các IAF làm việc hiệu quả? Câu hỏi này khó nha. IAF là cơ quan tối cao rồi, thẩm quyền của nó là to nhất quả đất. Nếu muốn đánh giá nó chắc chỉ có người ngoài hành tinh mà thôi. Chờ các bạn vậy thôi. Đương nhiên là chắc chắn IAF sẽ không hoạt động tự phát, muốn làm gì thì làm. Trong nội bộ nó sẽ có một hội đồng đánh giá riêng để đảm bảo IAF hoạt động hiệu quả và chuẩn chỉnh. IAF chủ yếu sống nhờ vào tiền tài trợ của các nước thành viên. Nếu nó làm việc không hiệu quả thì các nước thành viên sẽ rút tiền tài trợ. Tới lúc đó thì chỉ có cặp đất mà ăn thôi. Cái này gọi là đất ngói hả bạn? Vâng, cái này là Giống như câu chuyện của WHO bị Mỹ rút hết tiền tài trợ vì bị cho rằng là làm việc không hiệu quả đấy. Như vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn về các cấp độ trong chuỗi chứng nhận ISO trên toàn thế giới rồi. Mình xin tổng kết lại nha. Điều thứ nhất, tổ chức ISO chỉ là thanh niên bán tiêu chuẩn chứ không có chức năng đánh giá cấp chứng chỉ. Do vậy, từ nay về sau các bạn không nên nói là công ty tôi có chứng nhận do ISO cấp. Nói thế người trong ngành họ cười cho đấy. Mà bạn nên nói rằng có chứng nhận ISO 9001 bên CB nào đó cấp. Điều thứ hai, có 4 cấp độ chính trong chuỗi chứng nhận ISO trên toàn thế giới này: tổ chức, rồi đến CB, AB và to sủ nhất là ông IAF. Tổ chức chứng nhận bởi CB, CB được công nhận bởi AB, mà AB phải được thừa nhận trong hội IAF. Câu hỏi cho các bạn này: chứng chỉ ISO mà ông CB ở Việt Nam cấp cho hàng hóa ở Việt Nam thì có hiệu lực khi xuất hàng hóa sang châu Âu, châu Mỹ không? Hãy thử trả lời ở phía dưới comment. Mình sẽ trả lời câu hỏi đó ở video tiếp theo nha. Hẹn gặp lại các bạn vào buổi tối thứ 3 và thứ 6 hàng tuần. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ. Bye bye. Savannah.